Mến chào quý vị và các bạn đã trở lại với kênh Món Ngon Tại Nhà. Hôm nay kênh Món Ngon Tại Nhà sẽ chia sẻ cho quý vị một cái món ăn chay rất là ngon, quen thuộc. Chúng ta có thể dùng để chấm rau hoặc là đơn giản là để ăn với bún cũng rất là ngon quý vị ơi. Cái món này là món mì căng kho tiêu, hay có người còn gọi là ruột heo chay kho tiêu quý vị ơi. Sau khi mà chúng ta kho rồi, chúng ta ăn kèm với dưa leo, rau sống, chuối chát, rất là bắt cơm luôn. Đó thì để thực hiện cái món mì căng kho tiêu như thế nào để nó ngon, đậm đà và rất là bắt cơm thì mời các bạn cùng vào bếp thực hiện nha. Trước tiên thì kênh Món Ngon Tại Nhà sẽ giới thiệu những cái nguyên liệu rất là cơ bản mà chúng ta có thể chuẩn bị trước để thực hiện cái món này. Thì hôm nay mình chỉ chuẩn bị có 2 cây mì căng. Mì căng thì có loại ruột như vậy nè quý vị, hoặc là mì căng cộng á. Đó, thì mình sử dụng loại người ta hay gọi là ruột heo chay như thế này. Đó, mình kho ít nên mình sử dụng chỉ có 2 cọng thôi. Bên cạnh đó thì quý vị cũng chuẩn bị cho mình đó là củ hành tím, một củ lớn hoặc là 2 cái tép nhỏ như thế này, ớt và tiêu thì tiêu sọ và tiêu đen cùng với tiêu xay luôn nha quý vị. Đó là những cái nguyên liệu cơ bản. Ngoài ra những cái gia vị thì rất là thông thường luôn. Gia vị thì các bạn chuẩn bị cho mình như là đường, bột ngọt, rồi nước tương, đó, rồi dầu ăn nữa quý vị. Rồi đầy đủ rồi, chúng ta bắt đầu làm nha. Chúng ta sẽ vô cái công đoạn đầu tiên, đó là chúng ta phải bằm cái phần củ hành tím ra. Và trước khi băm thì chúng ta đập dập đi ha. Quý vị có thể sử dụng hai củ nhỏ như mình vậy nè, hoặc là một củ lớn thì sử dụng một củ lớn thôi, hoặc là quý vị cũng có thể sử dụng hành boro để thay thế cũng được luôn, hoặc là gốc hành đó quý vị, chúng ta để chế biến cũng rất là ngon. Rồi sau khi mà chúng ta bằm xong, chúng ta để một bên và chúng ta cắt ớt thì mình sử dụng một trái thôi. Nếu quý cô chú anh chị và các bạn không ăn được ớt thì chúng ta không để cũng được. Rồi ớt thì mình cũng sẽ băm nhuyễn luôn nha. Rồi bây giờ sau khi băm xong rồi, mình để nó một bên luôn. Rồi lúc này thì mình sẽ bắt một cái chảo lên. Cái công đoạn đầu tiên để cho cái mì căng mình nó được dai ngon thì mình sẽ chiên cái phần mì căng này lên trước nha. Đó thì mình bắt cái chảo lên, cho chảo nóng lên thì mình sẽ cho dầu vào thì nó sẽ mau sôi hơn. Đó, khi mà dầu đã nóng lên rồi mình sẽ bắt đầu cho mì căng vào. Mì căng này chiên một lát nó sẽ nở phồng lên. Đó, và nó rất là giòn ngon, bên trong thì nó còn dai dai mềm thì các bạn chiên mà nó vàng vàng lên đó thì một lát là mình khỏi để cái phần nước màu luôn. Và cái nồi kho tiêu của mình đó nó cũng rất là ngon hết quý vị, thơm ngon đậm đà luôn. Các bạn chiên nhớ đảo đều nha, để mì căng nó cũng rất là mau, chiên nó mau lắm, nó vàng mau lắm nè. Mình đảo qua đảo lại thôi là nó đã vàng rồi nè, nó đã vàng hết như vậy nè. Đó, các bạn nên đảo đều các mặt luôn nha, 4 mặt luôn. Đó, cho nó vàng đều luôn, nhìn nó sẽ ngon và hấp dẫn hơn ha. 2 cọng thôi chứ vừa đủ một cái chảo nhỏ của mình kho luôn đó quý vị. Chấm rau ăn một bữa cơm là rất là ngon. Rồi để một bên nha. Rồi đợi nó nguội nguội chút xíu thôi thì mình sẽ cắt ra. Mình cắt ra thành những cái miếng vừa ăn nha quý vị. Cái gì chứ nó còn hơi nóng nè quý vị. Như vậy xem nè, ở ngoài nó vàng giòn rất là ngon, bên trong thì nó còn mềm. Rồi bây giờ mình cắt xong rồi, chúng ta sẽ bắt đầu ướp gia vị. Ở đây mình sẽ ướp một muỗng nước tương. Nước tương thì chọn loại nào vừa ăn thôi quý vị, đừng có mặn quá. Đó, mình ướp một muỗng nước tương và một xíu bột ngọt.
để nó cân bằng cái hương vị nó lại. Rồi bây giờ mình sẽ đảo đều lên nha, cho cái phần nước tương và bột ngọt nó sẽ thấm đều vô cái ruột heo chay hay là mì căng đó quý vị. Thì mình để khoảng 10-15 phút gì đó, mình sẽ bắt cái chảo lên. Thì dầu mới nãy còn quý vị, mình chừa lại một ít, hoặc quý vị nào ăn dầu mỡ không được nhiều á thì ta chừa ít hơn ha. Đó, chừa một xíu để chúng ta phi hành là được rồi. Mình thì chừa hơi nhiều chút xíu thì mình kho nó sẽ có cái độ béo và độ ngon. Còn với cô chú anh chị nào mà ăn dầu mỡ không được nhiều thì mình bớt lại. Rồi bây giờ mình sẽ bắt cái chảo lên cho nó nóng lại, rồi mình sẽ cho cái phần củ hành tím cũng như là ớt mình đã băm mới nãy quý vị vào mình phi lên. Rồi bây giờ mình phi lên cho nó thơm lên nha quý vị, nó hơi vàng là được rồi, đừng có cho nó vàng quá, một lát rồi nó dễ bị cháy lắm. Rồi như vậy là được. Lúc này mình cũng cho tiêu vào luôn. Tiêu này quý vị cũng có thể đâm cho nó dập ra, thì chúng ta để vô nó sẽ thơm hơn ha, và nó sẽ cay nồng hơn. Mình thì mình để nguyên hạt luôn, mình không có đâm. Mình hơi lười chút xíu nha quý vị. Rồi bây giờ mình để cho nó thơm rồi, bây giờ mình sẽ cho cái phần mì căng vào. Đó, thì mình xào cho nó cái phần mì căng mình nó thơm luôn, mình khử qua luôn cho nó thơm mùi tiêu và mùi hành, nó rất là hấp dẫn nha quý vị. Rồi lúc này á mình cũng sẽ bắt đầu chuẩn bị lúc xào nè, mình hạ lửa nhỏ xuống. Giờ mình chuẩn bị cho cái phần nước kho vào. Nước kho thì quý vị chuẩn bị cho mình là nước tương hoặc là nước mắm chai cũng được. Mình sẽ cho một giá nước tương. Tiếp theo là nước nha quý vị. Nước thì mình sẽ cho 2 giá nước. Rồi bây giờ mình sẽ mở lửa lên to hơn chút xíu để mình kho. Cứ để lửa trung bình thì mình sẽ kho với cái phần mì căng này cho nước nó sôi lên. Và lúc này mình cũng có chuẩn bị nêm thêm những cái gia vị cho nó cái nước kho mình nó thêm đậm đà nhé quý vị. Rồi bây giờ mình sẽ chuẩn bị đường. Nó thì tùy quý vị ăn đường ít hay đường nhiều thì mình sẽ nêm cái phần đường vô. Trước tiên thì mình nêm cái phần nước tương của nó vừa chưa. Đó, nó vừa, nó có mặn quá không. Nó miễn mặn thì mình cho thêm miếng nước trước ha. Rồi sau đó mình mới cho đường vào. Đường thì mình cho nửa muỗng đường, hơn nửa muỗng đường. Thì các bạn cho đường ít vào trước, sau mình nêm coi nó có cái độ ngọt đủ cái gia đình mình ăn chưa. Đó, gia đình mình không ăn ngọt được nhiều á, thì mình nêm ít trước. Sau đó nếu mà ăn ngọt hơn chút xíu nữa thì mình sẽ cho thêm đường nữa nha các bạn. Đó rồi. Đó, sau khi mình kho cái nước nó có hơi sền sệt lại đó quý vị. Kho một lát thì cái nước sền sệt lại. Khi mà mình cho dầu ăn nhiều hơn chút xíu quý vị, cái nồi kho của mình nó sẽ có cái độ bóng và nó độ sệt nhìn rất là ngon. Lúc này thì mình đã tắt bếp và mình cho khoảng nửa muỗng cà phê. Nửa muỗng cà phê bột ngọt vào nha quý vị. Đó, cho nó cân bằng cái độ mặn ngọt của cái nồi kho tiêu mình lại. Rồi, đó như vậy là xong rồi. Và trước khi lúc này á thì mình cũng sẽ cho cái phần tiêu quý vị, để cho nó thơm thì mình sẽ cho cái phần tiêu xay lên trên. Nó mình gãi lên cái mặt của cái nồi kho của mình cho nó thơm nha. Rồi nếu quý vị nào thích ăn ớt thì có thể cắt ớt để lên cũng được, mình thì để nguyên trái luôn. Ai thích ăn thì ăn nguyên trái cũng được nha quý vị. Rồi cơ bản như vậy thì mình đã chia sẻ xong cho tất cả quý vị và các bạn cái món ăn rất là thơm ngon, đơn giản, dễ làm tại nhà. Cảm ơn quý vị đã luôn ủng hộ kênh Món Ngon Tại Nhà. Nếu thích nhớ ấn cho mình một like, share và chia sẻ cho nhiều người xem hơn. Đặc biệt là quý vị nào chưa đăng ký kênh của mình á thì hãy nhấn nút màu đỏ cho đăng ký á, ấn vô
để khi nào mình có cái video mới á, thì các bạn có thể là người xem đầu tiên. Xin chào và hẹn gặp lại ở video tiếp theo ạ.